Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Đàm Tùng Vận từ Hậu Cung Chân Hoàng truyện đến Cẩm Y Chi Hạ, cô lồng ghép hương vị cuộc sống vào phim truyền hình cổ trang. Vai diễn của Đàm Tùng Vận đã thay đổi sâu sắc từ Chung Er trong Hậu Cung Chân Hoàng truyện truyền kỳ đến Doan Jin Sia trong Cẩm Y Chi Hạ. Doan Jin Sia hóm hỉnh, dũng cảm và hiếu thảo và có một tình yêu khó quên với Louis. Khi Chung Er trong Hậu Cung Chân Hoàng truyện truyền thuyết đã khắc sâu vào lòng khán giả với nụ cười hồn nhiên, thái độ tham lam và dễ thương trong cung điện với tường đỏ, ai có thể ngờ rằng hình ảnh cô gái ngây thơ, duyên dáng này lại là một thực sự được tạo ra bởi Đàm Tùng Vận. Sức quyến rũ nở rộ đầu tiên của trang phục cổ xưa vẫn còn khó quên cho đến ngày nay, và khi thời gian trôi qua trong Cẩm Y Chi Hạ, khi cô hóa thân thành thám tử sáu cửa Doan Jin và trải qua sự sống và cái chết bên cạnh Louis này, câu chuyện ngọt ngào về 6 nhân dân tệ một cân tôm thì vẫn còn được bàn tán trên mạng. Nhân vật Đàm Tùng Vận đã trải qua một sự thay đổi rất lớn, từ một cô bé ngây thơ trở thành một cô gái hóm hỉnh và dũng cảm. Sự thay đổi này không chỉ ở ngoại hình mà còn khắc họa sâu sắc nội tâm nhân vật. Phim truyền hình cổ trang được yêu thích mới. Ai có thể ngờ rằng Doan Jin Sia trong Cẩm Y Chi Hạ lại thực sự là một cô con gái hiếu thảo. Cảnh giúp mẹ bán đậu phụ sau giờ làm khiến cô có vẻ đặc biệt chân chất. Khi đối mặt với vụ án, cô đã thể hiện sự chuyên nghiệp của mình. Sự tương phản giữa cả hai khiến nhân vật trở nên ba chiều và đầy đủ hơn, đồng thời, Louis lại là chỉ huy của đội cận vệ Ginny với phong cách dị. Ngay từ đầu sự không tương thích dần dần chuyển thành sự đồng cảm và cuối cùng phát triển thành một câu chuyện tình yêu khó quên. Hơi thở cuộc sống và tinh thần anh hùng cùng tồn tại. Doan Jin Sia có một sức hút độc đáo, anh ấy không chỉ thể hiện sự chuyên nghiệp khi giải quyết các vụ án mà còn duy trì bầu không khí giản dị và chân thực trong cuộc sống hàng ngày. Cẩm Y Chi Hạ khéo léo lồng ghép nhiều chi tiết sống động như lo lắng vài lạng bạc hay lo lắng mẹ lo lắng cho cuộc hôn nhân của mình, càng khiến tình cảm của mọi người dành cho Doan Jin Sia càng sâu sắc hơn. Giải thích tình yêu cổ xưa từ góc nhìn hiện đại. Under the Clock không chỉ là tác phẩm chuyển thể đơn giản từ tiểu thuyết lãng mạn mà còn thể hiện thành công tình yêu vượt thời gian và không gian đến với công chúng thông qua cách miêu tả cảm xúc tinh tế và nhịp điệu. Quá trình thay đổi thái độ của Louis đối với Doan Jin Sia đầy những bước ngoặt kịch tính, từ sự không thích ban đầu đến việc không thể buông bỏ cảm xúc cuối cùng. Chuỗi cảm xúc này chắc chắn sẽ làm tăng độ phức tạp và thú vị của cốt truyện. Từ bình thường đến phi thường. Hình ảnh của Đàm Tùng Vận lại thay đổi, cô đã phát triển từ một diễn viên bình thường trở thành một ngôi sao nổi tiếng. Mỗi lần hóa thân đều là một bài kiểm tra quan trọng về kỹ năng diễn xuất cá nhân của cô. Trong tương lai, tôi tin cô ấy sẽ tiếp tục mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm phục trang tuyệt vời hơn nữa và một lần nữa chứng tỏ vị thế của một thế hệ diễn viên mới đầy quyền lực. Khi nhắc đến Lưu Trúc trong Hậu Cung Chân Hoàng truyện truyền thuyết, ông chợt chuyển sang bàn về quá trình trưởng thành của Đàm Tùng Vân, hay khi miêu tả Cẩm Y Chi Hạ, ông lại bất ngờ chèn vào những chi với hy vọng mang đến cho người đọc hiểu rõ hơn về câu chuyện. Hãy đến để có được sự mới mẻ và bất ngờ. Tối nay, Thục Cẩm Nhân Gia ra mắt, ban đầu tôi xem vì Tang Song Quynh, nhưng lại rất ấn tượng với nam chính thứ hai. Thục Cẩm Nhân Gia sẽ sớm được phát sóng, với sự tham gia của Tang Song Quynh và Trịnh Nghiệp Thành. Nam chính thứ hai có kỹ năng diễn xuất đáng kinh ngạc. Vở kịch dựa trên văn hóa thổ cẩm nhà Thục và kể về lịch sử đấu tranh của một nữ doanh nhân. Cốt truyện mới lạ và các diễn viên có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời rất đáng mong đợi. Tóm tắt được tác giả tạo ra thông qua công nghệ thông minh.
nó hoạt động. Kể từ khi chương trình Ngôi sao đêm vĩnh cửu kết thúc, đông đảo khán giả giống như những quả cà tím bị sương giá, đắm chìm trong nỗi cô đơn vô bờ bến. Cho đến gần đây, Thục Cẩm Nhân Gia với sự đã chính thức được thông báo sẽ sớm phát sóng. Cư dân mạng kêu lên, cuối cùng cũng đến lúc chúng ta được cứu. Tuy nhiên, chính vì Tang Song Win mà tôi mới theo dõi bộ phim này, không ngờ cuối cùng lại bị nam chính thứ hai làm cho choáng váng. Như mọi người đã biết, Tang Song Win có một đặc điểm là có thể tạo thành một chính phú đa năng với mọi loại người. Trong The Best of Us, cô là nữ chính lạc quan, nhiệt tình và hào phóng cảnh cảnh. Tuy yêu nam chính Yoo Woo sâu sắc nhưng cũng luôn tuân theo những nguyên tắc của riêng mình. Tang Song Win có khuôn mặt trẻ thơ đến mức không thể đoán được tuổi thật của cô, khả năng tương thích với phim học đường gần như 100%. Tất nhiên, chính phú phổ biến nhất chắc chắn là cái mà chúng tôi gọi là 6 nhân dân tệ một cân tôm. Trong Cẩm Gia, một nữ thám tử rất coi trọng tình bạn, người có thể đối xử với bạn bè mình không chút do dự và bằng mọi giá. Louis, do Ren Gia-lung thủ vai, thể hiện một trò chơi giống như mèo đuổi chuột trong vở kịch. Đặc biệt, cảnh Lục Nghị mất trí nhớ đã trở thành trò đùa trong toàn bộ phim. Tình yêu giữa hai người vẫn luôn bền chặt và chưa bao giờ thay đổi. Dù là phim cổ trang hay phim hiện đại, Tang Song Win đều có thể xử lý một cách dễ dàng. Tuy nhiên, trong 2 năm trở lại đây, Jae In The hất đóng cùng chung Han Liang, nhiều người phàn nàn vì cốt truyện quá lỗi thời. Tuy nhiên, kỹ năng diễn xuất của Tang Song Win vẫn rất xuất sắc. Lần này cô đóng vai Ji Jin Gin, một người phụ nữ có tính cách hung dữ, trải qua những thay đổi, cô bé ngây thơ và tốt bụng đó dần dần trở thành một nữ doanh nhân thành đạt, truyền bá kỹ năng Subroka cho toàn thế giới. Hầu hết các phim truyền hình mà Tang Song Win từng tham gia trước đây đều là loạt tác phẩm tập trung vào các chủ đề như tình yêu và võ thuật. Tập này tập trung vào việc truyền bá văn hóa Thục Cẩm Nhân Gia, điều này càng làm tăng thêm sức hấp dẫn đáng kể cho vai diễn của Tang Song Win. Cốt truyện thú vị và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời rất đáng mong đợi. Nam diễn viên chính do nam diễn viên rất quyền lực Trịnh Nghiệp Thành thủ vai. Khi Trịnh Nghiệp Thành mới bước chân vào lĩnh vực diễn xuất, anh đã tham gia các bộ phim truyền hình về chủ đề thần tượng như Rời Trái Tim và Xin Hãy Yêu Dưới Ánh Trăng Rằm. Trong số đó, chính phú với Yoo Jin Gi đã khiến cư dân mạng phải thốt lên rằng nó đứng lên, anh càng bắt đầu lột xác, thể hiện khả năng diễn xuất cực kỳ xuất sắc trong các bộ phim truyền hình như Rose Walker và Trên Hoa Tiên. Dù là nhân vật phản diện hay trung thần, Trịnh Nghiệp Thành đều có mọi thứ mình cần trong tầm tay, và kỹ năng diễn xuất của anh ấy rất đáng nể. Dựa vào khả năng diễn xuất xuất sắc và vẻ ngoài ngay thẳng của anh ấy, sự nổi tiếng của Trịnh Nghiệp Thành sớm hay muộn chắc chắn sẽ xảy ra. Lần này anh vào vai Giang Diên Lan trong vở kịch. Đây là một chàng trai trẻ giàu có, bề ngoài trông cực kỳ bảnh bao và có miệng lưỡi đặc biệt độc ác, nhưng thực chất anh lại vô cùng tinh tế, tốt bụng và ngay thẳng trong lòng. Trước đây đã có một nhân vật như thế này trong bộ phim truyền hình Xin Chào Kim mà anh ấy đóng vai chính. Vì vậy, việc tạo hình nhân anh sẽ bắt đầu cuộc thi tình ái với nữ chính Kỷ Anh Doanh như một kẻ thù vui vẻ. Sự bổ sung của hai diễn viên quả thực là một niềm vui, nhưng sự xuất hiện của nam chính thứ hai lại càng khiến khán giả kinh ngạc hơn. Là chồng của Xiao Li Lin, Jin Chao khi còn trẻ không được nhiều người biết đến, tuy nhiên, trong 2 năm qua, do không ngừng tích lũy công việc nên anh dần có được danh tiếng tốt. Anh từng đóng vai Phó Triệu Hoang Tưởng và tình cảm trong phim truyền hình Tóc Trắng. Anh ấy yêu nữ chính Ronggo sâu sắc, nhưng từ nhỏ anh ấy đã sống trong bầu không khí đầy âm mưu và tính toán,
và anh ấy không biết cách mở rộng thế giới nội tâm của mình cho người khác. Sau đó Rongo dần dần bị đẩy sang một bên của nam chính Dong Yen Woo. Khi xem vở kịch, khán giả biết rõ anh là kẻ xấu nhưng vẫn cảm. Trong bộ phim truyền hình Rise Royal Love in the Palace, Jin Chao hóa thân thành chàng cận vệ trẻ cực kỳ si mê Lan Jung Chê, người ban đầu có tình yêu sâu sắc với Wei Giang Wan. Sau đó, người tình trở thành vợ lẽ của hoàng đế, chịu ảnh hưởng của Như Ý và được cô truyền cảm hứng, từ đó nảy sinh tình yêu với cô. Có sự tương phản rất lớn giữa các nhân vật trong hai bộ phim truyền hình, nhưng Jin Chao có thể điều khiển họ rất tốt và sức mạnh của anh ta không thể coi thường. Trong The Lost Year hợp tác với Shin Fei, anh một lần nữa vào vai người chồng cũ cặn bã. Một lần nữa, cuộc sống lại rơi vào tình thế phải đưa ra lựa chọn khó khăn giữa quê hương và cái đẹp. Cuối cùng, tôi cũng tỉnh ngộ và buông tay. Lần này Cảnh Siêu xuất hiện trong Tứ Xuyên Thổ Cẩm với Khả. Trong vở kịch, anh vào vai Bạch Vương Nam Chiếu, người từ lâu đã thèm muốn công thức bí mật của gia tộc Di. Để có được công thức bí mật, anh đã tìm kiếm cơ hội để tiếp cận nữ chính Kỷ Anh Doanh và theo đuổi cô. Cách anh tiêu tiền hào phóng như vậy khiến Kỷ Anh dần dần thích anh. Sau đó, dưới sự can thiệp của nam chính, anh phải bộc lộ mục đích thực sự của mình và bắt đầu đối đầu và chiến đấu với nam nữ chính. Lần cuối cùng tôi xem một bộ phim khiến người ta có cảm xúc mạnh mẽ như vậy là khi tôi đóng vai Phó Triệu trong Tóc Trắng. Có lý do để tin rằng khi kỹ năng diễn xuất của anh ấy tiếp tục được cải thiện, lần này anh ấy sẽ có màn trình diễn tốt hơn nữa. Ngoài hai diễn viên kể trên, còn có một người bạn thuở nhỏ tên là Giao Suy Quang, người đã quen biết Di Diên Ghim tử chính lớn lên cùng nhau và yêu nhau sâu đậm nhưng cuối cùng họ phải kết hôn với người khác do hôn nhân giữa hai gia đình. Tất nhiên, ngoài khả năng diễn xuất xuất sắc của các diễn viên, một bộ phim truyền hình xuất sắc đòi hỏi cốt truyện phải là phần quan trọng và quan trọng nhất. Khi trailer đầu tiên được tung ra, khán giả cứ tưởng đây là một bộ phim thần tượng cổ trang khác đầy ý tưởng tình yêu. Tuy nhiên, khi tôi thực sự nhìn sâu vào vấn đề, tôi thấy rằng điều này hoàn toàn không phải như vậy. Cho đến nay, chưa có ai lấy Thổ Cẩm Thục làm nền để kể câu chuyện về những gian khổ, vất vả mà các nữ doanh nhân phải đối mặt trên con đường khởi nghiệp. Hơn nữa, chủ đề gia đình Thục Cẩm nhân gia vô cùng mới lạ, khiến người ta như chợt được sáng mắt. Các nữ chính thời kỳ đầu không phải là loại hoa trắng nhỏ yếu đuối, tùy ý để chú Quách đến tống tiền cô đã vô tình bị bầm tím trán và chảy máu. Và sau đó hãy đặt mình vào một vị trí đạo đức cao hơn để tránh bị ngược đãi. Tuy nhiên, với tư cách là nam diễn viên chính, Dương Cảnh Lan không những từ chối giúp đỡ cô mà còn nghi ngờ cô có động cơ thầm kín. Điều chắc chắn là Giang Diên Lan chắc chắn sẽ cản trở sự nghiệp kinh doanh của Di Diên Ghim trong tương lai. Tiếp theo, công thức bí mật làm Thổ Cẩm Thục của gia tộc Di bị đánh cắp, họ mắc nợ nước ngoài rất nhiều. Khi đó, nữ doanh nhân ác tâm thực sự đã đến và cố gắng mua tấm gấm tứ xuyên chất lượng tuyệt vời với giá cực thấp. Nữ chính hoàn toàn không chịu, trực tiếp thả chó đi tấn công người. Dựa vào sự hợp tác của con chó đen lớn, cô đã đàm phán thành công giảm giá 30% hợp đồng. Kiệm làm sao có thể đứng vững trở lại. Lúc này, Di Diên Ghim đã nghĩ ra phương pháp bán hàng bằng cách sử dụng hộp mù. Người qua đường lo lắng những món đồ trong hộp mù không đáng giá nhưng Di Diên Ghim khẳng định rằng càng mua nhiều thì cô càng kiếm được nhiều tiền. Chuỗi hành động này đã thực sự hiểu đầy đủ về việc mở hộp mù trong các chương trình phát sóng trực tiếp trực tuyến. Mọi người luôn rất tò mò về những điều chưa biết. Dựa vào chiến lược tốt như vậy, hàng đã nhanh chóng được bán hết. Tiếp theo, cách Di Diên Ghim triển khai kế hoạch kiếm tiền dưới sự giám sát của nhiều thế lực chắc chắn sẽ là điều thú vị nhất để xem. Ngày nay,
Con người phải chịu áp lực rất lớn trong cuộc sống và công việc nên khi lựa chọn những bộ phim truyền hình chắc chắn sẽ không xem những bộ phim khiến con người cảm thấy chán nản. Thay vào khía cạnh như trả thù và tái sinh, và đây là lý do tại sao thị trường phim truyền hình ngắn có thể tăng trưởng nhanh chóng. Thục Cẩm Nhân Gia là một bộ phim truyền hình vừa công khai vừa nhẹ nhàng, hoàn cảnh khó khăn của nữ chính được bộc lộ ngay từ đầu. Dù vậy, nữ chính vẫn dựa vào trí thông minh và tài năng của chính mình để vượt qua hết cấp độ này đến cấp độ khác. Khi đột phá các cấp độ khác nhau và đối phó với nhiều thế lực khác nhau, toàn bộ quá trình này đã trở thành một khía cạnh rất thú vị của bộ phim này. Đây không phải là thể loại phim đóng vai nữ chính mà thực chất là một người vợ hư hỏng. Nam chính và nam phụ tồn tại chỉ là để đóng vai phụ chứ không phải để tiếp quản và thay thế nữ chính. Các yếu tố liên quan đến thổ cẩm thục được sử dụng trong nhiều chi tiết trong vở kịch, tạo cho dù được đánh giá từ góc độ kỹ năng diễn xuất của nhân vật, cốt truyện hay khía cạnh thuyết phục, xét về thời điểm hiện tại, bộ phim này đều hoàn hảo. Nếu cốt truyện tiếp theo không sụp đổ thì chắc chắn nó sẽ trở thành một bộ phim được đánh giá cao và rất ăn khách.